Unang nakilala ni Chairwoman Zhang Gelcha ng International We Love You Foundation si Thi Phong, isang migranteng babaeng taga-Vietnam na may asawa sa isang kimchi making festival para sa mga pamilyang multicultural. Nanirahan sa Korea si Thi Phong at nagkaroon ng 2 anak, pero dahil sa hirap ng buhay ay hindi siya nakabisita sa kanyang mga magulang sa loob ng mahabang panahon, kaya dumanas siya ng depresyon. Matapos mabalitaan ang malungkot na kalagayan ni Thi Phong, tinulungan siya ni Chairwoman Zhang Gelcha na mabisita ang kanyang pamilya sa Vietnam sa pamamagitan ng proyektong tulungan ang mga migranteng babaeng may asawa na mabisita ang kanilang tahanan. Nagpunta sa paliparan ang mga miyembro ng International We Love You Foundation upang ihatid si Thi Phong. 상황버섯. 이거 조금씩 쪼개서 물 끓일 때 끓이면 돼요. 조금씩. 요거는 또 회장님께서 주신 꽃감. 조카들. Nagbigay rin ang chairwoman ng mga regalo para sa kanyang mga magulang at mga pamangkin. Labis na naantig si Thi Phong sa malasakit at pagkalinga ni Chairwoman Zhang Gelcha sa kanya. 회장님 챙겨주셨어. 조카들 회장님 이렇게 감사해요. 많이 고맙습니다. 네. 회장님께서 이렇게 신경 써서 감사하고요. 우리 수찬이 엄마 조카들에게 꼭 전달하겠습니다. 고맙습니다. Pagbisita sa kanyang pamilya kasama ang 2 anak, 6 na taon matapos magpakasal. Sa wakas, natupad na ang matagal niyang pangarap na makita ang kanyang mga magulang. Cưng ạ, con. Mấy bữa này vào để những cái mấy thuốc. Em cảm thấy rất vui mừng, hạnh phúc ạ. Rất là hạnh phúc được gặp anh em trong gia đình, tất cả mọi người. Em thật sự rất cảm ơn tất cả mọi người trong quỹ và chủ tịch của quỹ. Phấn khởi bao nhiêu năm Dạ cảm ơn cháu đã ao ước, giờ đã có các anh các chị ở bên đấy để giúp đỡ cháu. Tôi rất Thành à, đến đây. cảm ơn và không bao giờ hết được. ngày được nó được đến vàng hay được cái cỡ dây đi chăng nữa cũng không quý giá bằng còi, cho nên là mẹ con nó về đến thăm bố thăm mẹ ở quê hương này là Đây là Binubuksan na ni Thi Phong ang mga regalong hinanda ni Chairwoman Zhang Gelcha. Laging inaalala ni Thi Phong ang kalusugan ng kanyang mga magulang. Ipinapaliwanag niya ng maigi kung paano inumin ang kabuting sangwang gaya ng natutunan niya sa Korea. Ba giờ là chủ tịch của LMU và nghe thấy mẹ đau lưng và mua cái này để mẹ làm thuốc chữa bệnh đau lưng. Vâng. Rất cảm vâng, rất là cảm ơn, bởi vì Việt Nam không có. Việt Nam thì bây giờ những cái thứ này thì có tiền cũng không mua được ạ. có tiền không mua được. Rất là cảm ơn bà chủ tịch đã nghĩ đến cái gia đình người có bệnh không cái gì cả xiết được. Cảm ơn bà. Cảm ơn chủ tịch. Vâng, cảm ơn bà chủ tịch muôn đời không bao giờ quên được bà. Xúc động không? Kinabukasan, nagbigay rin si Chairwoman Zhang Gelcha ng We Love You Foundation ng tulong para sa pagkukumpuni ng bahay ng mga magulang ni Thi Phong. 저희 국제 윌러브 하노이 지부에서도
이번에 이 직풍과정 돕기에서 집수리하는 부분들하고 또 잡초 제거하는 부분을 통해서 이 직풍과정이 더욱더 화목하고 하나 될 수 있는 좋은 계기가 됐으면 좋겠습니다. Dahil sa pagsisikap ng mga miyembro ng We Love You branch sa Hanoi, mabilis na nakumpuni ang bahay ng mga magulang ni Thi Phong. Trước hết thì xin cảm ơn Chủ tịch We Love You và cảm ơn tất cả mọi người anh chị đã chung tay góp sức. Nagkaroon ng depresyon si Thi Phong dahil sa pananabik sa kanyang pamilya. Sa tulong ni Chairwoman Zhang Geljia, nakabisita si Thi Phong sa kanyang pamilya matapos ang 6 na taon. Dahil sa masayang oras na ginugol niya sa kanyang bayan, gumaling siya mula sa kanyang depresyon. Patuloy na isasagawa ng International We Love You Foundation ang pag-ibig ng isang ina. Sa pamamagitan ng proyektong tulungan ng mga migranteng babaeng may asawa na mabisita ang kanilang tahanan upang sila ay maaliw at mamuhay ng masaya.